Đất đai là cái gốc, là tài sản lớn nhất, là nơi lưu giữ truyền thống và tương lai, là bảo đảm sinh kế và là di sản để lại cho thế hệ sau của nhiều gia đình Việt. Có lẽ vì thế mà thủ tục tưởng chừng mang tính hành chính như tách thửa lại có sức tác động lớn hơn nhiều so với tên gọi của nó. Một thủ tục nhỏ có thể quyết định xem một gia đình có thể chia tài sản hợp pháp cho con cái, có thể xây dựng chỗ an cư, có thể chuyển nhượng phần đất nhỏ để có vốn xoay vòng hay không. Trong nhiều năm, tách thửa vốn là một hành động bình thường, nhiều khi còn được coi là chuyện trong nhà tách cho con, cho em, cho người thân. Nhưng gần đây, cùng với thay đổi luật, diễn giải pháp lý và cách vận hành của bộ máy quản lý tại các tỉnh, thửa đã biến thành vấn đề lớn, hồ sơ bị treo hàng loạt, chi phí tăng tới mức vượt sức dân, thủ tục kéo dài và hàng loạt nhu cầu chính đáng của người dân bị kìm lại. Hệ quả không chỉ là cá nhân chịu thiệt mà còn gây ra những hệ lụy xã hội bất an về pháp lý, bức xúc cộng đồng và tín nhiệm vào công quyền bị ảnh hưởng. Do đó, cần thiết phải đặt câu hỏi, vì sao việc tách thửa có thể bị treo đồng loạt ở nhiều địa phương như vậy? Nguyên nhân gốc rễ nằm ở đâu? Và giải pháp nào khả thi, bảo đảm quyền lợi công dân đồng thời giữ được nguyên tắc quản lý, ngăn chặn lấn chiếm, phân lô trái phép? Nếu bạn quan tâm đến chủ đề này, đừng quên comment ở phần bình luận, tôi quan tâm để Nguyễn Tâm chia sẻ nhiều hơn nữa. Cần thẳng thắn nhìn nhận rằng, một phần lớn vấn đề bắt nguồn từ chính ngôn ngữ pháp luật và cách diễn giải điều khoản ở thực địa. Cụ thể, điều khoản quy định thửa đất sau khi tách phải bằng hoặc lớn hơn diện tích tối thiểu của loại đất sau khi chuyển mục đích sử dụng nghe có vẻ rõ ràng, nhưng thực tế đã dẫn tới hai cách hiểu hoàn toàn khác nhau. Một cách hiểu cho rằng diện tích tối thiểu phải được xác định theo loại đất sau khi chuyển, chẳng hạn đất ở, nghĩa là nếu người dân muốn tách một phần đất nông nghiệp để chuyển sang đất ở, thì phần tách ra phải đạt tiêu chuẩn tối thiểu của đất ở. Cách hiểu khác lại hiểu là phải đồng thời đáp ứng tiêu chuẩn tối thiểu của cả đất nông nghiệp và đất phi nông nghiệp, dẫn đến yêu cầu phải chuyển mục đích cả thửa, hoặc phải làm nhiều thủ tục phức tạp hơn. Sự mơ hồ này không phải là chuyện nhỏ, bởi trong thực tế, cách giải thích của cán bộ có thể quyết định việc một hồ sơ được giải quyết hay bị trả lại, và hệ quả là chi phí rất khác nhau cho người dân. Có người chỉ cần 100 mét vuông để lên đất ở, nhưng bị yêu cầu tách và chuyển mục đích toàn bộ 1.000 mét vuông, khiến chi phí phạt, lệ phí và các khoản tiền liên quan tăng lên, nhiều lần vượt quá khả năng tài chính của hộ gia đình. Khi chi phí lên tới mức như vậy, nhu cầu chính đáng biến thành không khả thi, dẫn tới tâm lý bức xúc và tạo ra áp lực xã hội. Không chỉ vấn đề diễn giải pháp luật, yếu tố phân quyền quy định diện tích tối thiểu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng góp phần vào bức tranh rối rắm. Mỗi tỉnh có điều kiện khác nhau nên có quy định riêng về diện tích tối thiểu tách thửa, thành thị nội đô có thể cho phép diện tích nhỏ, trong khi nhiều tỉnh nông thôn yêu cầu diện tích lớn hơn, đặc biệt đối với đất nông nghiệp. Về nguyên tắc, việc này là cần thiết để phù hợp với đặc thù địa phương, phong tục tập quán và quy hoạch sử dụng đất. Tuy nhiên, khi các hướng dẫn chi tiết từ trung ương chưa rõ ràng hoặc khi cán bộ địa phương thiếu chỉ đạo thống nhất, sự đa dạng này trở thành mảnh đất cho việc áp dụng tùy tiện và là nguồn gốc gây tranh cãi. Người dân ở huyện nọ, xã kia, thậm chí trong cùng tỉnh, có thể nhận thông báo khác nhau về diện tích tối thiểu, và điều đó tạo nên bất bình đẳng trong tiếp cận quyền lợi pháp lý. Một nguyên nhân nữa là cơ chế phòng ngừa rủi ro của bộ máy hành chính. Nỗi lo về lấn chiếm đất công, phân lô bán nền trái phép, vi phạm quy hoạch và cả trách nhiệm cá nhân khiến cán bộ địa phương có xu hướng chặt hơn trong cách áp dụng quy định, hoặc đôi khi án binh bất động chọn phương án không giải quyết hồ sơ để tránh rủi ro. Từ góc độ quản lý nhà nước, việc thận trọng là cần thiết, song khi thận trọng trở thành đình trệ thì người dân chịu thiệt. Nếu cán bộ địa phương không có hướng dẫn rõ ràng, không có cơ chế xử lý trách nhiệm minh bạch, họ sẽ chọn giải pháp an toàn là từ chối hoặc trì hoãn. Kết quả là hồ sơ tách thửa bị treo hàng loạt. Đây là điểm nghẽn mang tính hệ thống, trách nhiệm và bảo đảm pháp lý cho việc thực thi cần được cân bằng để cán bộ không phải sợ sai tới mức không làm việc. Bên cạnh yếu tố quy định và quản lý, điều kiện hạ tầng cũng là nguyên nhân thực tiễn không thể bỏ qua. Luật đòi hỏi thửa đất sau khi tách phải bảo đảm có lối đi kết nối với đường giao thông công cộng, đảm bảo các nhu cầu thiết yếu như cấp nước, thoát nước và điện. Những yêu cầu này phù hợp với tiêu chí sống tối thiểu cho một thửa đất ở. Tuy nhiên, ở nông thôn Việt Nam, mạng lưới thửa đất thường hình thành một cách tự phát, đường đi là ngõ mòn, lối đi chung, hoặc các đường nội đồng không được đầu tư theo tiêu chuẩn đường giao thông công cộng. Khi tiêu chuẩn kỹ thuật từ luật hoặc hướng dẫn địa phương áp dụng một cách máy móc, nó vô tình biến các thửa đất vốn đáp ứng nhu cầu sinh hoạt thực tế, nhưng thiếu cơ sở hạ tầng dạng đô thị trở thành không hợp lệ. Như vậy, yêu cầu hạ tầng cần được điều chỉnh với tinh thần linh hoạt hơn, chấp nhận các hình thức lối đi truyền thống, nhưng có ràng buộc pháp lý hoặc lộ trình hoàn thiện hạ tầng trong thời hạn nhất định.
Phản ứng của Quốc hội và Chính phủ trước bức xúc xã hội là điều cần ghi nhận. Nhiều đại biểu đã đưa vấn đề ra nghị trường, nêu rõ những bất cập khiến người dân khổ sở và kiến nghị sửa đổi, làm rõ. Một số đại biểu đã đề xuất rằng quy định về diện tích tối thiểu của thửa sau khi tách chỉ nên áp dụng theo loại đất đang sử dụng, chứ không nên buộc người dân chuyển mục đích cả thửa để đáp ứng tiêu chuẩn của mục đích mới. Đây là một đề xuất hợp lý ở góc độ cân bằng, bảo vệ quyền lợi người sử dụng đất hiện hữu, đồng thời tránh việc lợi dụng kẽ hở quy định để phân lô, bán nền trái phép. Phản hồi từ phía Chính phủ, từ Bộ trưởng phụ trách, cho thấy thái độ tiếp thu và điều chỉnh theo hướng linh hoạt, xem xét cho phép chuyển mục đích sử dụng một phần thửa đất mà không bắt buộc phải tách thửa, đồng thời không yêu cầu các phần hợp thửa phải có cùng mục đích sử dụng. Đây là tín hiệu tích cực, tuy nhiên, hiệu quả thực thi còn phụ thuộc vào việc cụ thể hóa bằng nghị quyết, thông tư hướng dẫn và cả các bản quy định chi tiết của từng tỉnh. Qua phân tích, ta có thể tách vấn đề thành hai khối động lực chính, một bên là nhu cầu xã hội rất thực, nhu cầu tặng cho, thừa kế, xây dựng nhà ở, chuyển nhượng một phần để có vốn, và bên kia là khuôn khổ pháp lý, cơ chế quản lý và tiêu chuẩn kỹ thuật. Khi hai khối này không hòa hợp, xung đột xảy ra. Nhu cầu xã hội thường nhỏ, mang tính gia đình và linh hoạt, khuôn khổ pháp lý lại thiên về nguyên tắc, tiêu chuẩn và quản lý rủi ro. Vấn đề là làm thế nào để thiết kế bộ khung pháp luật sao cho vừa kiểm soát rủi ro vĩ mô như ngăn chặn phân lô bán nền trái phép, bảo đảm quy hoạch, vừa không biến nhu cầu vi mô chính đáng thành gánh nặng. Một loạt giải pháp thực tiễn và khả thi có thể được triển khai để tháo gỡ nghẽn này. Trước tiên, cần làm rõ ngôn ngữ luật, sửa đổi điều khoản có thể bị hiểu mơ hồ để xác định rõ rằng diện tích tối thiểu áp dụng cho thửa sau khi tách là diện tích theo loại đất đang sử dụng, trừ trường hợp có quy hoạch xác định khác. Điều này sẽ loại bỏ các cách hiểu trái chiều và giảm rủi ro cho cả người dân và cán bộ. Thứ hai, cần một văn bản hướng dẫn thống nhất từ Trung ương, mô tả trình tự chuyên môn rõ ràng, phần diện tích nhỏ để chuyển mục đích cho phần đó, hoặc cho phép chuyển mục đích một phần mà không bắt buộc tách thửa, kèm theo điều kiện và kiểm soát giám sát. Thứ ba, nên có quy định linh hoạt về lối đi và hạ tầng cho khu vực nông thôn, công nhận các loại lối đi truyền thống nếu thực tế đảm bảo truy cập, hoặc cho phép cam kết hoàn thiện hạ tầng trong một khoảng thời gian nhất định thay vì từ chối hồ sơ ngay lập tức. Thứ tư, cần cơ chế giảm thiểu rủi ro cho cán bộ, hướng dẫn chi tiết, tiêu chí để đánh giá hồ sơ, kênh hỗ trợ chuyên môn và cơ chế xử lý khiếu nại rõ ràng để cán bộ không phải né tránh trách nhiệm. Thứ năm, minh bạch thông tin tới dân, công khai danh mục diện tích tối thiểu của tỉnh, quy trình lệ phí ước tính và các bước cần chuẩn bị sớm, tránh việc dân phải chạy lòng vòng và tốn tiền vô ích. Ngoài ra, ứng dụng công nghệ trong quản lý đất đai là một bước đi mang tính chiến lược. Hệ thống hồ sơ điện tử, bản đồ số hóa thửa đất, cổng thông tin minh bạch về điều kiện tách thửa và hướng dẫn trực tuyến sẽ làm giảm thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho công dân chuẩn bị hồ sơ đúng và giảm thiểu sai sót do thủ tục phức tạp. Khi hồ sơ được xử lý qua nền tảng số, dữ liệu sẽ kiểm soát được dễ dàng hơn. Ví dụ, phần mềm có thể kiểm tra tự động điều kiện lối đi, diện tích tối thiểu theo quy định tỉnh, hoặc cảnh báo về tranh chấp đã ghi nhận, từ đó giảm bớt áp lực cho cán bộ địa phương và tăng tính nhất quán trong xử lý. Một lưu ý quan trọng là chính sách không thể chỉ dừng ở mức thay đổi luật hay hướng dẫn hành chính, cần có chiến lược dài hạn về phát triển hạ tầng nông thôn, quy hoạch sử dụng đất linh hoạt và chính sách hỗ trợ tài chính đối với hộ nghèo, cận nghèo để họ không bị loại khỏi quyền sử dụng đất hợp pháp vì chi phí quá lớn. Cơ chế hỗ trợ có thể dưới dạng giảm phí cho các thủ tục chuyển mục đích nhỏ, cho vay ưu đãi cho hộ nghèo khi cần hoàn thiện thủ tục, hoặc hỗ trợ kỹ thuật lập hồ sơ. Những biện pháp này vừa mang tính nhân văn, vừa hỗ trợ mục tiêu phát triển cân bằng xã hội. Cuối cùng, cần nhắc lại rằng bất kỳ sự thay đổi nào trong luật hoặc hướng dẫn cũng phải theo kịp thực tiễn, tức là sau khi ban hành, cần có giai đoạn đánh giá, thu thập phản hồi và điều chỉnh kịp thời để tránh lặp lại những sai sót. Việc Quốc hội và Chính phủ đã lắng nghe ý kiến đại biểu và địa phương là một khởi đầu tốt, nhưng điều quan trọng hơn là làm sao để tiếng nói của người dân được đưa trực tiếp vào quá trình hoàn thiện văn bản pháp luật, để những người chịu tác động trực tiếp không bị bỏ lại phía sau. Khi chính sách được thiết kế từ thực tiễn và phản ánh nhu cầu đời sống, hiệu quả quản lý sẽ tốt hơn và niềm tin xã hội sẽ được củng cố. Thửa đất không chỉ là một thủ tục hành chính đơn thuần, đó là mạch nối giữa đời sống gia đình và khung pháp lý. Khi nó bị tắc, hệ quả là cả người dân lẫn bộ máy đều thiệt hại, người dân mất quyền lợi, cơ hội, bộ máy quản lý mất uy tín, phải đối mặt với khiếu nại và khủng hoảng niềm tin. Do đó, giải pháp phải mang tính hệ thống, sửa luật cho rõ ràng, hướng dẫn cho thống nhất, hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cho người dân, và cải thiện hạ tầng cũng như năng lực quản lý ở địa phương.
Nếu làm được vậy, tách thửa sẽ trở lại đúng bản chất của nó, một công cụ phục vụ đời sống, một thủ tục tạo điều kiện cho người dân an cư lạc nghiệp, chứ không phải là rào cản, khiến hồ sơ bị treo, quyền lợi bị xói mòn và cộng đồng mất lòng tin. Tóm lại, nguyên nhân khiến hồ sơ tách thửa bị treo đồng loạt là một tổ hợp nhiều yếu tố, mơ hồ trong văn bản luật và cách hiểu, quy định diện tích tối thiểu không tương thích với thực tế nông thôn, yêu cầu hạ tầng áp dụng máy móc, áp lực quản lý khiến cán bộ né tránh rủi ro và thiếu hướng dẫn thống nhất. Giải pháp nằm trên cùng một mặt phẳng đa chiều, làm rõ và sửa ngôn ngữ pháp luật, ban hành hướng dẫn chi tiết và thống nhất, đưa ra chính sách linh hoạt cho hạ tầng nông thôn, hỗ trợ tài chính kỹ thuật cho người dân và nâng cao năng lực quản lý địa phương. Chỉ khi nào sự điều chỉnh pháp lý đi kèm với việc lắng nghe thực tiễn, minh bạch thông tin và hỗ trợ thực tế cho người dân, thì tách thửa mới trở lại như một hành động thuận lợi, đơn giản và công bằng, phục vụ đúng mục tiêu của luật đất đai là quản lý đất đai hiệu quả, đồng thời bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người sử dụng đất. Khi đó, hồ sơ tách thửa không còn là cục máu đông trong hệ thống hành chính nữa, mà trở thành điểm giao hòa giữa nhà nước và người dân trong hành trình xây dựng một xã hội pháp quyền và tiến bộ. Anh chị và các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực nhất về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Sự đồng hành của anh chị chính là động lực lớn nhất để Tâm tiếp tục mang đến những chương trình giá trị. Hẹn gặp lại anh chị trong các video tiếp theo.